chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Linh Hải TV. Và còn một vài ngày nữa thôi là sẽ đến ngày 31 tháng 10 năm 2025, tức là ngày cuối tháng này, là ngày hạn cuối cùng để nộp tiền thuế sử dụng đất của tất cả các hộ gia đình trên đất nước Việt Nam. Thì không biết rằng là quý vị các bạn đã tiến hành nộp thuế đất chưa? Bản thân Linh thì Linh đã hoàn thành và hộ gia đình mình vào khoảng một vài ngày trước đây rồi. Mình có đi trải nghiệm ở hai ngân hàng, thứ nhất là ngân hàng Vietinbank và thứ hai là ngân hàng Agribank. Thì mình sẽ kể lại trải nghiệm này cho các bạn để hy vọng rằng là sẽ là một cái kinh nghiệm để cho các bạn có thể lựa chọn cách thức để các bạn thực hiện cái nghĩa vụ của mình sao cho nó nhanh chóng, thuận tiện và đỡ tốn thời gian nhất. Đầu tiên là mình sẽ kể đến là kinh nghiệm của mình ở ngân hàng Vietinbank. Đến khi đến ngân hàng Vietinbank thì hôm ấy mình đến khá là sớm, đầu giờ chiều nên là vắng người, vào cái là được làm luôn. Khi mà hỏi chị nhân viên thì chị bảo là em có ứng dụng của ngân hàng không, mà là em có, thì chị hướng dẫn là nộp tiền qua ứng dụng điện thoại. Đấy, thì chị bảo là khi mà làm cái qua ứng dụng điện thoại này thì em có thể nộp tiền ở bất cứ nơi đâu. Đấy, kể cả là đi du lịch hay là cơ quan hay là không ở nhà chẳng hạn, cũng có thể nộp được. Thì mình thấy khá là tiện lợi, thì mình đã làm theo. Mình đã nộp tiền thuế sử dụng đất cho gia đình, cho hộ gia đình mình ở đấy. Thì khi mà nộp xong thì mình quên mất một điều là mình chưa hỏi chị ngay lúc đó, là hỏi chị là cách in hóa đơn ra như thế nào. Đấy, cái đấy là mình chủ quan, mình đi làm lần đầu nên là mình chưa có sự tỉ mỉ trong cái khâu đấy. Thì khi mà mình về nhà mình mới có lục lại trong cái chi tiêu của cái tài khoản đấy, thì nó chỉ có một cái tờ, chứ nó chỉ có một cái bảng gọi là đã nộp tiền vào ngân sách nhà nước, nhưng nó không nói rõ là đấy là khoản tiền gì. Đấy, có rất nhiều loại tiền thì nộp vào ngân sách nhà nước, có rất nhiều loại tiền nhưng mà nó không ghi rõ là tiền này là tiền gì, tiền này tiền thuế hay là tiền nộp phạt hay là vân vân các loại tiền, nhưng không ghi rõ là tiền gì. Đấy, cái đấy là mình chỉ khoan khúc mắc ở cái đấy. Và ngày mai thì mình sẽ ra ngân hàng để mình sẽ hỏi xem là việc in cái giấy chứng nhận đã nộp thuế đất vào ngân sách nhà nước như thế nào, để nhờ bên ngân hàng họ hướng dẫn, họ giúp mình. Chứ bản thân mình thì mình vẫn chưa tìm ra được cách như vậy, cách nào có thể in được cái tờ giấy ra. Đấy là phần về ngân hàng Vietinbank. Trải nghiệm thứ hai là khi mà mình đến ngân hàng Agribank. Thì sau khi mà đến ngân hàng Agribank thì mình sẽ lấy số thứ tự. Hôm đấy mình đi khá là sớm, tầm khoảng 2 giờ rưỡi mình đi lấy số thứ tự. Thì đến trước mình, cái người mà đang giải quyết ấy là cách mình là 10 người mà phải chờ đến tận 45 phút, vì là hôm ấy là rất là đông bạn, rất là nhiều người đi nộp tiền thuế đất. Trong đó thì hầu hết phần lớn là các ông, các bà, các bác. Đấy, những người cao tuổi. Thì ở đây sau khi đến lượt mình thì mình cũng được hướng dẫn rất là tận tình. Họ cầm cái tờ phiếu mà tổ dân phố phát cho, sau đó thì họ hướng dẫn mình cách ký vào những cái văn bản, sau đó thì nộp tiền. Và cuối cùng thì họ quan trọng nhất là cuối cùng họ phát cho mình một cái tờ giấy, gọi là cái tờ giấy chứng nhận đã nộp tiền vào ngân sách nhà nước. Khoản tiền là tiền thuế sử dụng đất. Đấy, cái quan trọng là cái tờ giấy đấy. Về việc sử dụng ứng dụng qua điện thoại thì có lợi hay có hại gì thì mình chỉ có đưa ra một giải xét là nó có lợi là khi mà các bạn gặp cái thiên tai hỏa hoạn hoặc là những cái trường hợp cấp bách thì các bạn không phải lo lắng về việc bảo quản giấy tờ. Đấy là việc sử dụng ứng dụng. Đấy, các bạn có thể in bảo quản ở trên máy tính này, điện thoại này, USB này, Gmail vân vân, bất cứ nơi đâu mà các bạn muốn, và các bạn có thể in ra bất cứ lúc nào. Đấy, nhưng mà hiện nay thì trên các ứng dụng mình sử dụng thì là cái việc mà in cái giấy chứng nhận ấy ra thì chưa làm được. Đấy, hiện tại mình tự mình tìm nhé, còn phía ngân hàng họ hướng dẫn nhau thì mình chưa biết, vì ngày mai ngày kia mình sẽ hỏi cơ. Đấy, in ra nhà hoặc là sao kê thì mình chưa biết, mình chỉ tìm trên ứng dụng thôi để mình lưu nó lại thôi. Thì nó chỉ ghi một cái là
đã nộp tiền vào ngân sách nhà nước còn chưa ghi rõ là loại tiền nào. Hy vọng rằng là trong thời gian sắp tới thì các cán bộ công nghệ thông tin của phía ngân hàng đấy thì sẽ cập nhật các cái tính năng này để cho người dân có được cái được sử dụng một cách tiện lợi và sẽ dễ dàng hơn. Đấy, bởi vì cái phần lớn những người nộp tiền thuế đất là những người chủ gia đình, là các ông, các bà, các bác, là những người lớn tuổi. Việc những người lớn tuổi, những người cao tuổi như vậy sử dụng cái điện thoại hay là các cái phần mềm ứng dụng là rất là khó khăn, vì họ có tuổi rồi mà sử dụng nó không được linh hoạt như là những người trẻ. Thứ hai là tay chân họ không được linh hoạt nên là họ dễ bấm nhầm chẳng hạn. Đấy là việc là sử dụng các tài khoản. Do đó nên là mình hy vọng rằng là video này là sẽ giúp ích cho tất cả quý vị khán giả đang theo dõi trên kênh của Linh Hải TV. Hy vọng rằng là các bạn sẽ có được cái kinh nghiệm của bản thân mình để ngày mai ngày kia nếu mà các bạn chưa kịp nộp tiền thuế thì các bạn sẽ đi mà đến ngân hàng Agribank nhé các bạn nhé. Nên đến ngân hàng Agribank để các bạn nộp thì các bạn sẽ được hướng dẫn một cách tỉ mỉ và sẽ có cái tờ giấy ở tới giấy biên lai đã nộp tiền thuế đất vào ngân hàng ngân sách nhà nước. Và ngân hàng Vietinbank thì cái hôm mà mình đi đến ngân hàng Agribank là mình có vào đấy, mình định hỏi rồi đấy, nhưng mà khi mà vào đấy thì được cái anh đứng ngoài cửa là anh công an ấy, anh bảo là hiện tại thì là cái hệ thống nộp tiền trực tiếp ấy đang bị lỗi, tầm khoảng 2-3 hôm nữa anh quay lại thì là sẽ có thể làm được. Thì từ hôm đấy đến hôm nay là mình cũng bận công việc nên mình chưa quay lại được, thì ngày mai ngày kia mình sẽ ra đây mình sẽ hỏi thử xem như nào, là in ra như nào, để hy vọng là phía ngân hàng họ sẽ giúp mình đấy, trong thời gian mà ứng dụng nó chưa cập nhật kịp thời cái chức năng như vậy. Video của mình là đến đây là đã dài rồi, hy vọng rằng là các bạn sẽ không phí thời gian khi xem video này, nó sẽ mang lại được một chút gì đó gọi là sự chia sẻ thú vị, sự chia sẻ cái kinh nghiệm của bản thân mình cho tất cả quý vị khán giả. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại, bye bye.